Tổng hợp 5 video xếp hạng trong One Piece của tháng 12. Number 1. Những nhân vật xứng đáng vào băng mũ rơm. Thứ nhất, tổ trưởng tổ bảo vệ động vật, Gaimon. Mặc dù ban đầu Gaimon cố gắng tấn công băng mũ rơm, nhưng cuối cùng đã thất bại trước cái băng toàn những thằng liều này. Luffy sau đó đã mời Gaimon nhập bọn, nhưng ông đã từ chối vì quá yêu quý thiên nhiên và sinh vật tại hòn đảo ông đang trú ngụ. Thứ hai, Kunoichi phiên bản mini, Tama. Luffy và Tama đã có một mối quan hệ đầy cảm xúc. Luffy đã biến Wano thành một nơi mà Tama có thể ăn thỏa thích mà không cần lo lắng. Cô bé thề rằng sẽ gia nhập băng của Luffy khi có thể sử dụng thành thạo ninjutsu, và Luffy đã đồng ý với điều đó. Thứ ba, thành viên hội xịt máu mũi, Kinemon. Đây có lẽ là nhân vật có cuộc gặp đầu tiên với Luffy theo cách oai âm và độc dị nhất, khi phần thân dưới của Kinemon bị dính chặt vào da một con rồng. Điều này khiến máu tuyển của lạ của Luffy nổi lên. Khi nhận ra cả hai đều có chung mục tiêu đánh bại Kaido, Kinemon đã yêu cầu Luffy cho phép các samurai gia nhập liên minh, thể hiện rằng ông tin Luffy và đồng đội đủ sức quật ngã con quái vật đang ngự trị tại Wano, Kaido. Sau trận chiến, Luffy đã bày tỏ sự tôn trọng và biết ơn khi nói với Kinemon rằng ông luôn được chào đón gia nhập băng nếu một ngày nào đó quyết định trở thành hải tặc. Thứ tư, Giang Tập Nhí, Momonosuke. Cũng giống như Kinemon, Momo cũng được mời đi ăn cướp bất cứ khi nào muốn, bởi trước đó cậu cũng có quãng thời gian thân thiết với băng mũ rơm và vô cùng biết ơn họ vì đã giúp đỡ cứu lấy đất nước của mình. Thứ năm, người anh em tâm hồn phụ nữ nhưng giọng đàn ông, Bon Kure, từng là kẻ thù của Luffy khi còn hoạt động trong Baroque Works. Tuy nhiên, cả hai nhanh chóng trở thành bạn bè, và Bon Kure đã không ngần ngại hy sinh bản thân vì Luffy, cả ở Alabasta lẫn sau này tại Impel Down. Nếu không vì việc phải ở lại Impel Down, Luffy chắc chắn sẽ mời Bon Kure gia nhập băng mũ rơm. Thứ sáu, gương mặt đại diện của hội những người dậy thì thành công, Kobe, là một trong những người đầu tiên mà Luffy gặp trên hành trình của mình. Kobe đã đồng hành cùng Luffy trong một thời gian ngắn, đóng vai trò như một hoa tiêu tạm thời sau khi Luffy giúp cậu thoát khỏi cảnh làm nô lệ cho Alvida. Mặc dù là những người bạn thân thiết, Kobe đã tiết lộ ước mơ của mình là trở thành một hải quân thay vì một hải tặc. Chính vì điều đó, Luffy đã giúp cậu theo đuổi con đường mà cậu mong muốn. Thứ bảy, hot girl tộc Min, Carrot, là một cá nhân bỏ nhà đi bụi với ba lô chỉ toàn đồ ăn chay. Cô nàng đã có một trải nghiệm mém chết đói đáng nhớ với băng mũ rơm tại Arc đảo bánh. Cô đã chứng minh được thực lực đáng gờm của mình thông qua màn biến hóa ảo ma thành Sulong. Với ý chí kế thừa từ Pedro cùng những gì đã trải qua với Luffy và đồng đội, Carrot xứng đáng có một vị trí trong băng mũ rơm. Thứ tám, công chúa xinh đẹp Vivi và con rơi thần gió, Karu. Cả hai đã đồng hành và hỗ trợ băng mũ rơm trong gần như toàn bộ saga Alabasta, thậm chí còn cân nhắc rất nghiêm túc việc gia nhập băng sau khi Crocodile bị đánh bại. Tuy nhiên, cuối cùng cô đã từ chối lời mời để tập trung vào việc khôi phục đất nước của mình. Vivi cùng Caro hiện được Luffy và đồng đội xem như những thành viên danh dự của băng hải tặc mũ rơm. Cuối cùng, Thánh Cốt Yamato. Sau khi không thể lên tàu cùng Ace, Yamato đã chờ đợi sự xuất hiện của người em trai hỏa quyền, Monkey D. Luffy. Chính vì lý do này, Yamato đã bày tỏ mong muốn được giải thoát khỏi Kaido và dự định rời Wano để gia nhập băng mũ rơm như một cách để có được tự do và khám phá biển cả giống như Oden. Tuy nhiên, khi chiến thần hút mỡ dạo Ryokuju tấn công Wano, Yamato nhận ra rằng sẽ có những kẻ khác cũng muốn làm điều tương tự. Vì vậy, cô quyết định ở lại Wano để bảo vệ nó. Number 2. Top 8 cặp đấu duyên nợ của các nhân vật phụ. Thứ nhất, Trafalgar D. Waterlaw vs Hồng Hạc Doflamingo. Từng là thuộc hạ thân tín của Luffy, nhưng sau khi dần nhận ra rằng tên này chỉ xem anh như vật tế thần, cộng với hành động sát hại Corazon, người đã cứu mạng Law bằng cách trao cho anh trái ác quỷ để chữa căn bệnh hiểm nghèo. Law đã thề sẽ báo thù cho ân nhân lớn nhất của đời mình, và cuối cùng anh đã thành công. Thứ hai, Oppa Shanks tóc đỏ vs ông hoàng chơi bẩn Marshall D. Teach. Là đối thủ từ nhỏ của nhau, Shanks luôn cảnh giác với Teach, đặc biệt là ở khoản chơi dơ của tên này. Dù những sự kiện cụ thể vẫn chưa được tiết lộ, Shanks từng thừa nhận với Râu Trắng rằng vết sẹo trên mặt anh là kết quả của một đòn tấn công trực diện từ Teach. Tuy trận chiến quyết định thắng thua của cả hai vẫn chưa diễn ra, nhưng với việc là đối thủ cạnh tranh trực tiếp cho ngôi vị vua hải tặc, cuộc đối đầu này là không thể tránh khỏi. Thứ ba, thợ đục Akainu vs điệp viên Kuzan. Sakazuki bị Aokiji ghét vì chính cái thứ công lý tuyệt đối mà tên này theo đuổi. Sự ghê tởm này đã bắt nguồn từ nhiều năm trước khi cả hai còn giữ chức phó đô đốc. Trong sự kiện tại Ohara, Sakazuki đã giết hại cả những dân thường vô tội để đảm bảo không một nhà khảo cổ nào trốn thoát khỏi Buster Call, khiến Kuzan gọi ông ta là một kẻ ngu ngốc. Sau khi Sengoku từ chức, Kuzan cật lực phản đối việc Sakazuki trở thành thủy sư đô đốc và quyết định thách đấu giành vị trí này. Thứ tư, sư tử vàng Shiki vs vua hải tặc Gold vì Roger. Là kẻ từng rất tôn trọng Roger nhưng lại có lý tưởng trái ngược nhau, Shiki muốn thống trị tất cả, trong khi Roger chỉ muốn tự do. Cả hai đã có nhiều cuộc đối đầu long trời lở đất trong quá khứ. Tuy vậy, kết quả các trận chiến giữa họ thường không rõ ràng. Thứ năm, Shanks vs Dracula Mihawk. Mắt diều hâu từng là đối thủ của một trong những hải tặc mạnh nhất thế giới, Shanks. Các trận chiến giữa họ được cho là làm rung chuyển toàn bộ Grand Line, và Mihawk thường chủ động tìm Shanks để thách đấu. Tuy nhiên, sau khi ông chú của Luffy mất cánh tay cách đây 12 năm, Mihawk không còn tìm đến anh để đấu kiếm nữa. Thứ sáu, Gold D. Roger vs Edward Nugget Râu Trắng. Roger là người đầu tiên chinh phục Grand Line, trở thành vua hải tặc, và để đạt được danh hiệu cao quý đó, ông đã phải so tài với không ít kẻ thù. Một trong số đó là Râu Trắng, người được cho là có thể sánh ngang với Roger trong chiến đấu. Dù là đối thủ của nhau, cả hai luôn dành cho nhau sự tôn trọng lớn lao. Thứ bảy, Gold D. Roger vs Monkey D. Garp. Là một hải quân, Garp đã nhiều lần cố gắng giết Roger.
Chính vì vậy, giữa họ có một lịch sử đấm nhau sứt đầu mẻ trán lâu dài. Ngoại trừ cuộc chiến với băng hải tặc Rocks, qua vô số lần đối đầu, Roger đã dần coi Garp như một người bạn thân thiết, ngang với các thành viên trong băng của mình. Garp cũng tỏ ra có một sự tôn trọng nhất định với Roger. Thứ 8. Rocks D. Sebeck vs. Gold D. Roger. Hải tặc huyền thoại Sebeck là thuyền trưởng của băng hải tặc Rocks, một băng hải tặc huyền thoại hoạt động trên biển 38 năm trước theo dòng thời gian của cốt truyện hiện tại, là thủ lĩnh của băng hải tặc mạnh mẽ nhất thời bấy giờ. Sebeck cũng được coi là đối thủ đáng gờm nhất của vua hải tặc Roger. Cuối cùng, để tiêu diệt vị huyền thoại của những huyền thoại này, Roger đã phải chọn giải pháp khó tin nhất, hợp lực với một hải quân Garp. Nói không ngoa, nếu không có màn kết hợp oái âm này, danh hiệu vua hải tặc chưa chắc đã được dành cho Roger. Number 3. Top một thần côn băng mũ rơm là ai? Với một thế giới xoay quanh những thanh niên bỏ nhà đi bụi trên biển, không có gì bất ngờ khi chúng ta được diện kiến vô số những bậm nhậu. Với số lượng đông như quân nguyên đó, để xếp hạng tử lượng của họ là điều vô cùng khó khăn, nhưng không có gì là không thể với Thánh Oda. Bằng chứng là mới đây, ông đã cho ra lò những lựa chọn về cấp độ ma men của riêng mình. Cụ thể, trong SPF 106 của One Piece, khi một fan hỏi Oda ai trong băng mũ rơm là độc cô cầu bại trên bàn nhậu, Oda thú nhận rằng ông đã phải quằn quại nhiều ngày mới có thể đưa ra lựa chọn của mình. Tuy nhiên, trái với suy nghĩ nhiều người, top một server không thuộc về Zoro, và anh tôi chỉ xếp thứ 2, theo sát ở vị trí thứ 3 không ai khác là chị Đại Nami. Sự xuất hiện của hai ma men này ở top đầu server là đương nhiên, vì không ít lần chúng ta thấy cả hai hóa vai thần côn trong những bữa tiệc. Một số fan từng mong đợi Frankie sẽ góp mặt trong top 3, vì với cơ thể Saber của mình, chẳng ai chắc liệu ethanol có thể ngấm vào người và làm anh tôi say xỉn hay không. Tuy nhiên, với vị trí thứ 4 giành được, Oda gần như đã xác nhận Frankie vẫn còn là con người bình thường sau time skip, và anh vẫn sẽ cho ăn chè như bao người khác nếu nóc quá giới hạn chịu đựng của mình. Ngoài ra, Oda cũng cho biết về loại rượu yêu thích của các nhân vật, với sake là lựa chọn của Zoro. Điều đó không quá bất ngờ vì anh thường xuyên chảy rãi khi thấy loại rượu này. Trong khi đó, Nami thích screwdriver. Có lẽ vì hình tượng cam bưởi là thứ luôn gắn liền với cô. Còn Frankie thì chọn rum và coke, điều hoàn toàn phù hợp vì anh tôi chơi hệ nạp đồ. Với thứ sức mạnh ảo ma đến từ cola, loại nhiên liệu chỉ tồn tại trong thế giới One Piece nói riêng và thế giới phân kể nói chung. Nửa sau của bảng xếp hạng có Sanji ở vị trí thứ 5, tiếp theo là Robin và Brook ở vị trí 6, 7. Sanji hiếm khi được thấy nốc rượu, nhưng không khó để đoán, anh sẽ phải thử rượu khi nấu ăn. Robin và Brook thì được xác nhận lần lượt thích White Russian và Whisky, dù Robin thường mê cà phê hơn, còn Brook lại nghiêng về sữa, vì nước thần thánh có thể giúp ông phục hồi hàm răng gãy trong 30 giây. Không ngạc nhiên khi top 3 từ dưới đếm lên thuộc về Usopp, Luffy và Chopper, những thành viên có tính cách trẻ con hơn và hầu như rất ít khi được thấy uống rượu. Tuy vậy, khi cao hứng, Usopp lại thích Fireball vì nó cay nồng, thứ giúp anh thể hiện sự mạnh mẽ, dù thường dùng lăng ba vi bộ để tẩu thoát trong các trận chiến. Ngược lại, Luffy và Chopper không có sở thích đặc biệt nào vì cả hai không mấy hứng thú với rượu. Dù đôi lúc Luffy cũng được thấy uống chúng trong các bữa tiệc, nhưng anh chẳng mấy quan tâm vì bận đóng vai bợm mồi. Tuy nhiên, không thể đánh giá thấp tiềm năng của Luffy, vì chính Oda đã nói rằng nếu anh bớt bốc thịt bỏ vào mồm, có lẽ thứ hạng sẽ cao hơn đáng kể. Dù thế, có tiềm năng đến đâu thì chắc chắn vẫn không thể vượt qua vị thần côn được xếp hạng top một server, Jinbei, người đã có kinh nghiệm lâu năm nhất trong khoản chén chú chén anh với các hảo thủ trên khắp thế giới. Và loại rượu mà chiến thần bàn nhậu giấu nghề này mê chính là tequila, một loại rượu mạnh được làm từ cây thanh long xanh, tên tiếng Anh là Blue Agave, loài thực vật có nguồn gốc từ vùng trung tâm Mexico, với nồng độ cồn chỉ dành cho những ma men đúng nghĩa là 35 đến 55%. Number 4. Top 1 truy nã trong hải quân là ai? Như chúng ta đã biết, Cross Guild là một tổ chức được thành lập bởi các cựu thành viên của Shichibukai, bao gồm 3 anh em cây khế, Buggy, Crocodile và Draku Mihawk, thông qua màn treo thưởng bằng ngôi sao dành cho những kẻ chống lại mình của Doflamingo. Tổ chức này đã đạo nhái phong cách đó và đã tạo ra một hệ thống tiền thưởng độc đáo tương tự, bằng cách đặt lên đầu các sĩ quan hải quân những con số gồm vương miện, sao hoặc berry để truy nã họ. Cụ thể, hệ thống tiền thưởng của Cross Guild như sau. Đầu tiên là mức quy đổi từ sao và vương miện ra đơn vị berries. Với một sao sẽ có giá là 100 triệu berries và một vương miện tương đương 1 tỷ berries. Đây là hai đơn vị tiêu biểu nhất và được dùng cho hàng ngũ hải quân cấp cao. Nếu đối tượng bị treo thưởng thấp hơn 100 triệu, thì giá truy nã sẽ được ghi cụ thể theo đơn vị berries. Theo đó, tiền thưởng sẽ được phân loại theo cấp bậc hải quân, nhưng sẽ có những ngoại lệ dành cho những kẻ được xem là nổi tiếng. Cụ thể, cho đến hiện tại, chúng ta có hai nhân vật đang nắm giữ mức treo thưởng được gọi là đặc biệt này, gồm Kobe với 5 sao, tương đương 500 triệu, và Garp với 3 vương miện, tương đương 3 tỷ berries. Thấp nhất sẽ là cấp bậc sĩ quan cấp dưới hay chuẩn úy trở xuống, với mức treo thưởng là 100.000 berries. Cao hơn một bậc, chúng ta có sĩ quan cấp cao, tức trung tá đến thiếu úy, ở mức 1 triệu berries. Tiếp đến là thuyền trưởng hay đại tá và đề đốc với con số khiêm tốn 1 sao, tương đương 100 triệu berry. Trên cấp này là các chuẩn đô đốc với giá trị 3 sao, tức 300 triệu berries. Còn các phó đô đốc sẽ bị treo thưởng ở mức 5 sao, tương đương 500 triệu, một con số không hề nhỏ. Đô đốc thì sao?
Level này lại là một đẳng cấp khác khi những con quái vật của phe công lý sẽ phải dùng tới vương miện để treo thưởng. Và mức giá đỉnh nóc kịch trần của họ là 3 vương miện, tương đương con số khủng là 3 tỷ berries. Mức truy nã mà Law, Kid và Luffy đang nắm giữ. Chưa hết, đỉnh của đỉnh hơn là cấp bậc cao nhất trong toàn bộ hải quân, tức thủy sư đô đốc, với mức giá siêu to khổng lồ là 5 vương miện, tương đương với con số dành cho một tứ hoàng 5 tỷ berries. Và kẻ nắm giữ kỷ lục truy nã cao nhất trong hàng ngũ phe công lý không ai khác chính là thủy sư đô đốc đương nhiệm, kẻ được biết đến với tên gọi cún cơm chó đỏ và chọn thợ đục làm nghề tay trái, Akainu. Number 5. Top 5 fan cuồng của dũng sĩ diệt mồi Luffy. Trong suốt chặng hành trình của mình, bên cạnh những tai to mặt bự không may va phải nhân vật chính, để rồi mỗi em một ổ bánh mì rời sân khấu, cũng có không ít những nhân vật trở thành bạn bè, thậm chí đạt đến đẳng cấp của một fan cuồng chính hiệu. Đứng ở vị trí thứ 5 chính là anh hùng thời đại mới Kobe, đồ đệ chân truyền của phó đô đốc Garp, và là bạn đồng hành của Luffy khi còn là những newbies trong mảng đi ăn cướp. Trải qua không ít những biến cố cùng nhau, Kobe luôn mang trong mình sự cảm kích với người bạn đã góp phần không nhỏ đến công cuộc dậy thì thành công của mình. Cậu vẫn luôn lén lút theo dõi và ngưỡng mộ những chiến công vĩ đại của Luffy. Vị trí thứ 4, công chúa thích đi bụi Vivi. Sau vô số lần mém đi lãnh cơm hộp nhưng được Luffy giữ lại, dù luôn bận bịu với trọng trách lớn lao là khôi phục và phát triển đất nước, Vivi vẫn hàng ngày theo dõi từng bước chân của băng mũ rơm nói chung và Luffy nói riêng. Mặc cho thường xuyên nhận được tin bịp về người bạn của mình từ lều báo Morgan, Vivi vẫn luôn tin cậu sẽ không bao giờ làm những điều sai trái, bởi sau khi đã từng trải nghiệm những màn hỗn chiến trên bàn nhậu cùng cả băng, cô biết rằng ngoài thói quen khó bỏ là cướp miếng ăn trên miệng người khác, Luffy chẳng bao giờ làm những điều đáng bị lên án như vậy. Vị trí thứ 3, công chúa Dressrosa, Rebecca, tình cờ gặp cụ khọm Lucy, mạnh bá cháy bọt chết tại đấu trường Corrida, lúc này do Luffy giả danh. Sau khi nhận thấy thanh niên trước mặt có biểu hiện miệng nhanh hơn não, cô đã có màn chốt deal đi vào lịch sử, khi chỉ với một hộp cơm có thể đổi bằng việc giải phóng cả một đất nước. Kể từ đây, Rebecca luôn dõi theo từng bước chân của nhân vật chính thông qua những tin tức trên mọi mặt báo. Vị trí thứ 2, chí phèo phiên bản nàng tiên cá, Shira Hoshi. Sau chuyến viếng thăm All Blue của anh ba Sanji, Luffy cùng đồng đội tình cờ va phải ánh mắt hình viên đạn của Hody Jones, để rồi giúp Shirahoshi đập vỡ alo tên này và tiện thể phá nát luôn cái kế hoạch đảo chính của hắn. Kể từ đó, Shirahoshi hứa sẽ bỏ thói quen cosplay chí phèo và sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Tại khoảnh khắc chia tay, Luffy hẹn sẽ dẫn cô nàng đi du ngoạn nhiều nơi trên thế giới. Chính vì thế, Shirahoshi luôn dõi theo từng bước chân của cả băng và luôn mong mỏi có ngày đoàn tụ với thuyền trưởng của cái hội bát nhão này. Và cũng nhờ lời hứa trở nên mạnh mẽ hơn đó, Shirahoshi đã mạnh dạn đến hội nghị Levelly tại Mary Joey's, rồi mém bị vua gợi đòn Charlos bắt về làm đồ trưng bày. Nhưng đổi lại cho chuyến đi mạo hiểm này, Shirahoshi đã có màn học fan đáng nhớ với hội Harems của Luffy. Cuối cùng ở vị trí đỉnh của bảng xếp hạng, tất nhiên rồi, thánh cuồng Bartolomeo là một nhân vật vốn đã có tiếng trong giới giang hồ từ trước khi bỏ nhà đi bụi. Bartolomeo tình cờ được ánh sáng chói lọi của idol Luffy dọi thẳng vào tim tại màn hành quyết ở Logo Town. Kể từ đây, anh bỏ tất cả để mò ra biển với một ước mong duy nhất là xin được dấu răng của thần tượng mình. Để rồi may mắn khi gặp được idol Luffy ở Dressrosa và tự nguyện trở thành cấp dưới kiêm tổ trưởng tổ Pia cho vị bố già với cái đầu chưa có lấy dù chỉ một cọng tóc bạc này. Thật không may, vì quá u mê idol. Cả đám đã có chuyến lặn biển đáng nhớ tại Chapter 1126. Dù thế, với vai trò là một thành viên trong hội đệ tử guộc của Luffy, dự là cái club bá đạo này sẽ trở lại vào một ngày không xa. Và tất nhiên, cả đám sẽ có một con thuyền chiến mới với cái tên hợp thời hơn, Thousand God Mika. Đừng quên bấm nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go!